Run tái khí rế, nghe quá tưởng đơn giản nhưng với một thợ hàn đó là một cơn ác mộng thật sự. Khi run nhẹ nơi đầu ngón tay có thể khiến cả mối hàn lệch đi, hồ quáng không đều, xỉ bắn tung tóe và kết quả là đường hàn không liên, không đẹp, thậm chí phải mai bỏ làm lại. Ai từng mới vào nghề hàn tích, mic hay que đều hiểu cảm giác ấy. Tay cầm mỏ hàn mà như đang run theo nhịp tim, càng cố giữ càng run, càng sợ hỏng lại càng run mạnh hơn. Nhưng tin tôi đi, cái run đó